Bạn đã từng nằm giữa đêm và bất chợt nhớ lại một chuyện đã xảy ra từ nhiều năm trước. Một ký ức tưởng như đã quên bỗng tràn về rõ ràng đến mức bạn nghe lại âm thanh, ngửi lại mùi hương và thậm chí cảm nhận được cảm xúc khi ấy. Bạn tự hỏi, sao mình cứ phải nhớ chuyện cũ? Sao mình không thể buông quá khứ? Bạn không cô đơn, hàng triệu người cũng từng như vậy. Và khoa học đã có câu trả lời. Quá khứ luôn hiện diện kể cả khi bạn không để ý. Chúng ta sống trong hiện tại, nhưng bộ não luôn âm thầm quay lại quá khứ. Một mùi hương từ tiệm bánh có thể gợi lại tuổi thơ. Một bản nhạc vang lên giữa phố đông có thể đưa ta trở lại một buổi chiều mưa năm lớp 9. Trí nhớ không chỉ nằm yên, nó luôn hoạt động ngầm, kết nối, phân tích và lặp lại. Và đôi khi, nó chiếm luôn sân khấu chính. Tại sao? Bởi vì bộ não không được lập trình để quên, mà để sinh tồn. Trong suốt lịch sử tiến hóa, con người cần ghi nhớ những trải nghiệm đau thương, nguy hiểm và cả hạnh phúc để học cách tồn tại. Một con đường dẫn đến hang hổ cần ghi nhớ. Một người phản bội càng phải nhớ. Một khoảnh khắc yêu thương ngắn ngủi giữa bể khổ chính là động lực để tiếp tục sống. Trí nhớ không có công tắc bật tắt. Nó là dòng chảy lặng lẽ định hình mọi lựa chọn và cảm xúc của chúng ta. Vậy não bộ lưu ký ức như thế nào? Khi bạn trải qua một sự kiện, cảm xúc và giác quan cùng lúc gửi dữ liệu đến hồi hải mã, hippocampus, trung tâm xử lý trí nhớ. Thông tin được tạm lưu, liên kết với những ký ức cũ giống nhau để tạo thành mạng lưới ký ức. Điều đặc biệt là, cảm xúc càng mạnh, ký ức càng được khắc sâu. Càng lặp lại nhiều lần, tự nghĩ lại, kể lại, ký ức càng khó phai. Thế nên, nếu bạn cứ nghĩ về quá khứ thì ký ức đó không hề phai, mà càng khắc sâu hơn. Một cú ngã tuổi nhỏ có thể biến thành nỗi sợ suốt đời. Một lời nói vô tình có thể lặp đi lặp lại trong tâm trí 10 năm sau. Bộ não không phân biệt nhớ để học hay nhớ để tự hành hạ. Nó chỉ lưu lại những gì bạn cho là quan trọng. Thế tại sao chúng ta cứ nhớ chuyện đã xảy ra? Khoa học gọi hiện tượng đó là Spontaneous Memory Retrieval, ký ức bật về một cách tự nhiên, không chú ý. Điều này thường xảy ra khi bạn đang ở nơi tương tự, ví dụ trường cũ, con đường quen. Bạn đang cảm xúc giống như lúc xưa, ví dụ cô đơn, bị phản bội. Bạn đang không có gì làm, não rảnh truy cập dữ liệu cũ. Và bộ não không chỉ nhớ, mà còn nhìn lại, phân tích, diễn giải lại ký ức đó. Ta cứ nghĩ đi nghĩ lại vì ta đang cố giải mã điều gì đã xảy ra. Ta nghĩ nếu mình nghĩ thêm chút nữa, mình sẽ hiểu hơn. Nhưng thường thì, nó chỉ khiến ta đau đầu hơn. Vậy quá khứ ảnh hưởng đến hiện tại như thế nào? Quá khứ không chỉ là thứ đã xảy ra. Nó là kính lọc cho cách ta nhìn hiện tại. Một người từng bị phản bội có thể mất lòng tin cả đời. Một đứa trẻ bị bỏ rơi có thể luôn sợ mất mát dù đã lớn. Một lần bị từ chối có thể khiến bạn không dám yêu thêm lần nữa. Ký ức không chỉ ảnh hưởng đến hành động, mà còn định hình bản sắc cá nhân. Chúng ta là ai phần lớn được xây nên từ những gì ta đã trải qua, dù ta có muốn hay không. Và liệu chúng ta có nên quên quá khứ? Đây là câu hỏi đau đáu của nhiều người. Giá như mình quên được. Giá như chuyện đó chưa từng xảy ra. Nhưng thực tế, quên hoàn toàn là điều gần như bất khả thi và không hẳn là tốt. Vì trong cái đau, có bài học. Trong nỗi nhớ, có ý nghĩa. Cái ta cần không phải là quên, mà là hiểu. Hiểu tại sao ký ức đó vẫn khiến ta đau. Hiểu rằng cảm xúc ấy là thật nhưng nó không định nghĩa hiện tại. Hiểu rằng ta không thể xóa quá khứ, nhưng ta có thể chọn cách kể lại câu chuyện ấy cho chính mình. Vậy làm sao để quá khứ không chi phối cuộc sống? Viết ra suy nghĩ của bạn, viết nhật ký giúp đưa ký ức từ vòng lặp vô thức ra ánh sáng có ý thức. Tìm ý nghĩa trong điều đã qua, đặt câu hỏi, chuyện đó dạy mình điều gì? Thực hành hiện tại, thiền, hít thở sâu, ghi nhận môi trường xung quanh để nhắc bản thân rằng mình đang ở đây, không còn ở đó nữa. Gặp chuyên gia nếu cần, ký ức gây ám ảnh dai dẳng có thể là dấu hiệu PTSD cần được trị liệu. Quá khứ là điều đã xảy ra. Nhưng nỗi đau là lựa chọn nếu ta cứ tiếp tục mang nó theo. Vậy nên, nếu bạn vẫn hay nghĩ về chuyện cũ, bạn không lạ, không yếu đuối. Bạn chỉ là con người với một bộ não vừa tuyệt vời, vừa phức tạp. Hãy học cách lắng nghe nó, thấu hiểu nó. Và rồi, bạn sẽ học cách sống nhẹ nhàng hơn với những ký ức của mình. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên like, comment, chia sẻ câu chuyện của bạn và đăng ký kênh Vì Sao để tiếp tục khám phá bản thân nhé.